Good morning everyone. Xin chào quý vị. Isn't it amazing that it stopped raining so that you can come and attend the Pure Land Dharma Assembly? Quý vị thấy đó, thời tiết nó gì đó, nó hợp tác với quý vị không? Hết mưa để quý vị tới thỏa mãn. You notice that? Yeah. Because I don't know about you, if it rains, I will not drive to the temple. Thầy biết á, không biết cái vì sao như tính thầy mà trời mưa thầy ở nhà. I'd rather stay in bed and warm and ngủ trong giường nó ấm áp hơn nhiều. So that's why I was wondering last night. Tối hôm qua thầy thắc mắc. I said, if it doesn't rain at all this morning, I wonder who's going to show up. Tối hôm qua thầy nói là nếu như sáng nay mà không có mưa thì ai sẽ đến hơn? Okay, because I know people, the forecast says that it's supposed to rain today. Tại cái cuối tuần người ta nói tiên báo là sẽ mưa. Okay. Anyway, thank you for coming. Cảm ơn quý vị đã tham dự. We are preparing feverishly to go to North Korea to yeah. That's right. Xin lỗi. Yeah. Can't go to North Korea yet. Tới Nam Hàn để mà hoàn pháp. And so there's so much. It's amazing. There are 5-6 of us going. 5-6 người đi. And like are we all well packed yet, or no? We still have things to pack. Mà vẫn sẽ chuẩn bị chưa xong. It's amazing. You know, we're going to be visiting a lot of temples and meet some of the senior monks over there. Là qua bên kia sẽ đi viếng nhiều cái chùa lắm và gặp nhiều cái hòa thượng bên kia lắm. So we'll be taking a lot of pictures. Yes, mình chụp hình nhiều lắm. What happened? Who will be the photographer? We need a few people take photographs so that we could come back and report to the assembly. Chúng tôi sẽ lấy nhiều hình, chụp nhiều hình để mà đem về trình bày, tường trình cùng quý vị. Okay? It's interesting. It's totally a surprise to us. Thực ra là cái chuyện bất ngờ cho chúng tôi. We didn't realize we'll be invited to so many temples, even big ones. Rất ngạc nhiên là tại vì không ngờ mình qua lần đầu tiên mà được gặp rất nhiều hòa thượng. It's very unusual because of my very low stature in the Buddhist world. Tại vì nói thiệt ra thì cái vai vế thầy rất là thấp trong cái thế giới Phật giáo. Because in Buddhism, unless you are around 40 years, you've been a monk for 40 years, no one really takes you seriously. Phật giáo mình lạ lắm. Trừ khi mà quý vị mà tu mà có chừng 40 hà rồi đấy, thì người ta mới coi quý vị là thật sự là có. Before that, we are basically flunkies and are still on trial. Mà trước đó nếu quý vị chưa đủ 40 tuổi hạ đó, thì trước đó chúng tôi chỉ là tập sự thôi. Alright. So for us to be able to be taken seriously is I don't know how it happened. Maybe they ate something wrong or something that day. Chắc là họ ăn gì mà trật rồi thành ra họ mời mấy ông tiểu tăng tới thôi. Okay, but we bringing our American Chan, our American Pure Land over there to share with them. Chuyến này chúng tôi thì dự tính là qua chia sẻ cùng họ cái pháp thiền của xứ Mỹ này và tịnh độ xứ Mỹ này. Okay, so I was wondering, thầy mới nghĩ, what is it you want me to relate to them? Thầy thắc mắc là quý vị bây giờ có cơ hội đó,
muốn nhắc thầy qua anh kia là nên nói gì cho họ biết không? Anyone would like to us relay anything to these our hosts over there? Có ai muốn nói gì? Thầy thay thế cái vị nói gì cho mấy cái bên người bên Đà Hàn không? Anyone? Besides, how did the Olympics go? Ngoài ra có không muốn hỏi là trước cái Thế vận hội nó ra sao? Anyone? Any dharma you like to relate to them? Có ai muốn chia sẻ cái pháp gì cho người ta là không? My plan was to share with them. Thầy thì nói rất giản dị. I want to actually we even invited to on a cable TV show for half an hour, là cũng là trên cái đài truyền hình bên kia đó, cable đó, người ta mời mình tới thâu một cái bữa như nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ. They haven't determined yet how long it's going to be, but at least half an hour to an hour, depending how much they can how much materials they get. Họ chưa quyết định là nên nửa tiếng hoặc là 1 tiếng, tại họ tùy họ tìm đủ tài liệu là không. So they asked me, for example, the TV station asked me, he said, what is you want us to talk about? Họ hỏi thầy là thầy muốn nói về cái gì? And would you like us to submit topics or questions and answer beforehand? Họ nói là có muốn những cái đề tài, đề nghị mình chứ đưa họ đề tài hoặc là những câu hỏi trả lời trước khi mà họ thâu là không? My answer was, thầy trả lời, I said that we've been recording because of Master Mr. Xianren's problem. Miss Xianren's doing. Tại vì cái cô Hiền Nhẫn đó, cô đã luyện thầy 3 năm trời, last 3 years. She arranges for us to go to the TV station record practically every other week. Cô Hiền Nhẫn đó, là cô đã huấn luyện cho thầy rồi. Cứ đã 3 năm qua đó, cứ khoảng chừng cứ 1 tháng tới đài TV 2 lần để mà thâu hình. So for the last 3 years, I'm so well trained about getting on TV. Là cuối cùng thầy lên trên đài truyền hình hoài, nên cũng quen cái thói rồi. I just go show up and I don't really do much. Tới không làm gì hết á. Because Xianren and Thiện Giác was doing everything else. Ông cô Hiền Nhẫn với lại thầy ông Thiện Giác làm hết tất cả. So what have I been doing? Thầy làm cái gì? What I do for these recordings, I relate to our Korean TV hosts as well. Thầy nói cho bên đài truyền hình Đà Hàn vậy, tôi nói cũng giống như bên này vậy đó. What we like to do is for them to be comfortable and to prepare materials they're comfortable with. Chúng tôi chủ trương đó là họ chuẩn bị nói những cái đề tài mà họ hiểu, họ biết, họ có thoải mái nói về những chuyện đó. Because they need to look good to their audience. Tại họ phải cần cái thoải mái, cần cái lưu loát cho khán giả của họ. And what I do, just like a Vietnamese TV program, I just react off them. Rồi thì như những cái đài TV Việt Nam vậy, thầy chỉ tới rồi người ta nói sao, thầy chỉ phản ứng là thôi. Okay, so that is why our Vietnamese TV program co-host looks very very nice. Bởi vì cái ông Thiện Giác nó rất là nổi tiếng, người ta rất phục ông, because tại vì thấy tuần nào cũng nói hay quá. Because every week he's a main person, the manager, and yet the program is very very popular. So what I do, I told basically, I said they should prepare whatever they feel comfortable, and I will accord, I will react to their nature, their topics, the topic materials. And thầy trả lời như vậy, thầy nói là họ cứ chuẩn bị những đề tài họ muốn nói đi, xong rồi thầy chỉ là phản ứng, họ nói gì thầy nói đấy thôi. Okay, but one of the messages we'll be bringing to them, một trong những cái đề tài tôi muốn đem tới đó is that we cultivate here in the U.S. in our temple
in order to become enlightened. Okay. Chủ trương chúng tôi ở chùa này nữa, chia sẻ cùng mọi người là chủ trương là tu để mà giác ngộ. We never lose sight of that goal. Chúng tôi không bao giờ quên cái mục tiêu đó hết. Either we become enlightened this lifetime, hoặc là giác ngộ kiếp này, or become enlightened next lifetime, hoặc là kiếp sau mình đắc giác ngộ. How do you become enlightened next lifetime? Kiếp sau sao đắc giác ngộ? Đắc giác ngộ bằng cách là qua Tây phương cực lạc là dễ nhất, mà chắc ăn nhất là qua Tây phương cực lạc thì sẽ đắc giác ngộ. The safest route for you to become enlightened next lifetime is to go to the Pure Land, where you will become a Buddha in one lifetime. That's it. Okay. So if you don't feel that you can become enlightened this lifetime, then you have to be wise and smart about it. Thành ra nếu như quý vị cảm thấy cái kiếp này mình khó mà đắc giác ngộ lắm, thì quý vị phải khôn ngoan, okay, phải khéo léo. You need to, I advise you to need to do everything in your power to make sure you go to the Pure Land. Nếu mà kiếp này cảm thấy mà không giác ngộ được á, thì khuyên quý vị đó, thành thực khuyên quý vị đó là nên dùng tất cả mọi cách, tìm tất cả mọi cách để mà đắc vãng sanh qua Tây phương cực lạc. Alright? If you are intent on being enlightened this lifetime, ngược lại, nếu quý vị cảm thấy mà muốn đắc giác ngộ kiếp này, okay, sẽ giác ngộ kiếp này, how do you know that you become enlightened? Làm sao quý vị biết là quý vị là sẽ đắc giác ngộ? How do you know? Anyone, please? How do you know you're enlightened? Làm sao quý vị biết? Don't look at me like that. You know, you don't even know. Boy, are you in trouble? Nhìn mặt đờ ra như vậy, rõ ràng quý vị là không có triển vọng gì hết. Yeah? How do you know? In Buddhism, Phật giáo mình dạy, the Buddhist teaches, Đức Phật dạy rằng we cultivate, chúng ta tu to get rid of stupidity and ignorance. Chúng ta tu để mà trừ bỏ cái ngu si và cái vô minh, right? Stupidity and ignorance. Ngu si và vô minh. Yes? Does it sound familiar? Nghe chưa? Did you hear? Have you heard about this? Nghe chuyện này chưa? Yes? Yes? What is stupidity? What is ignorance? Ngu si là gì? Vô minh là gì? Ai biết không? No? Ngu si là gì? What is stupidity? What is ignorance? Ngu si là gì? Vô minh là gì? Anyone? The opposite of wisdom? What is the difference? Let me put it this way. What is the difference between stupidity and ignorance? Cái sự khác biệt giữa ngu si và vô minh là sao? Tại sao Đức Phật dùng hai danh từ? Why is it the Buddha used two different terms? Đức Phật tại sao dạy nó là có cái ngu si, phân biệt cái ngu si và cái vô minh? What's the difference? Is that only the Vietnamese are ignorant and the non-Vietnamese are stupid, or something like that, or the Americans are ignorant and except for Richard, never mind. This is not political talk. Yes. Sao có khác biệt là sao? Huh? She says ignorance seems to be a little bit lighter, not as bad as stupidity. Cái vô minh có vẻ nó không có tệ như là ngu si hả? Ngu si nó nặng nề. I mean stupid, I mean it's sort of insulting. Ngu si nó có vẻ hơi chửi bới người ta phải không? Đồ ngu. You know, like in Vietnamese we have the expression đồ ngu. You know what that means? Đồ ngu.
the French word espèce de cochon. Đồ ngu. So the Vietnamese are very straightforward. They say đồ ngu meaning you so stupid. Okay, that's what the parents usually call their children. That's when they talk to their children. Đồ ngu. No. And this is how my father used to talk to me. What's the difference between stupidity and ignorance? Seriously, khác biệt giữa cái ấy lâu ngày dữ. What happened to her? Thought I went back to Vietnam already. Tưởng về Việt Nam rồi chứ. What's the difference between stupidity and ignorance? Sự khác biệt giữa cái ngu si vô minh là gì? Yes, sir. You don't know. You know one you don't know, and then the other one you don't know, and you do the opposite. That's the difference. Explain that to me again. Which is that? Is that stupidity or ignorance? Stupid. You know it's wrong, you still do it. Okay, mình biết là sai. Ngu là tại mình biết là sai, mình vẫn làm như thường. What are ignorant? Còn vô minh là sao? You just don't know. Vô minh là không know. So you do the right things then? You still don't do the right things. So what's the difference? Okay. Anyone else? Stupid versus ignorant. Ngu với lại vô minh nó khác nhau chỗ nào? Yes. Ngu là không biết đi tu. Còn vô minh là chưa mở trí huệ. This woman is brutal. Cái cô này công nhận. nói cộc lốc quá. I mean, he says, you stupid because you refuse to shave your head. No. This is a PG, this is a PG-13. Cái này mình nói nhẹ nhàng với nàng này. Yes, sir. I think stupid is making the same mistakes over and again, not learning from your same mistakes. Okay. And what about ignorant? Ignorance is just not knowing any better. Sounds like the same to me. Okay. Anyone? How would you differentiate between stupidity and ignorance? Sao cái gì phân biệt? All of you who are so well read, who have been studying Buddhism and who has been practicing Buddhism, biết bao nhiêu người đã nghiên cứu biết bao nhiêu sách Phật giáo rồi, đã tu hành bao lâu rồi, có phân biệt được cái sự phân biệt giữa ngu và cái vô minh là chỗ nào? What is the difference? I ask you. I know it's not in any books. Cái này là không có trong sách nào nói này hết đó. But wise people like yourself should know. Để cái người mà có trí huệ như quý vị đương nhiên phải biết rồi. Yes? What's the difference? Ngu si là cái chuyện thế gian pháp mà không có biết. Còn cái người mà thế gian pháp họ thông minh, bác học, bác sĩ rồi đó là họ thông minh hơn cái người ngu si. Còn vô minh là cái người không có biết nhân quả, làm cái gì không biết nhân quả. Master Hsiên-Chư is very, very political. Thầy hiền trì rất là khéo léo. Thầy nói là ngu si là bác sĩ không có ngu si. He says doctors are not stupid. Okay? Because doctors are more intelligent than who? Thông minh hơn ai? Than monks? Thông minh hơn ông sư không? I asked Master Hsiên-Chư, are doctors more intelligent? Doctors and engineers, are they are they smarter than monks? Họ thông minh hơn ông sư là không? Ông thầy không dám trả lời. He doesn't dare answer.
cái tư tưởng họ không hiểu Phật pháp, thành ra họ không biết tu thôi. Cho dù mình chỗ đó, còn họ kiến thức gì đó không có bác sĩ, dược sĩ có là tất nhiên là họ không hay đến tới cái trình độ đó. Không phải ngu si đâu. Bác sĩ không có ngu si. Jin Xiang is of the belief that doctors are not stupid. Tại họ tư tưởng họ khác nhau, cái suy nghĩ họ khác thôi. Mình không có thay bệnh họ ngu si được. She says basically diplomatically, she says, you cannot call doctors stupid. Can we call president stupid? Nếu tổng thống mình kêu ngu được không? Wait. Khoan đã. Can you call president stupid? Thầy hỏi cái bắt chẹt cái bà này. Kêu tổng thống ngu được không? Cười. Kêu hoàng đế ngu được không? Can you call emperor stupid? I'm asking all of you, Chinese, Vietnamese, and all intellectual people, những người thông minh, quý vị có thức học thức quý vị. Can we call an emperor stupid? Có ai gọi là hoàng đế ngu được không? Yes or no? Chạm đầu, he says, I will not call him because they're going to cut my head off. Sợ bị trảm đầu thôi. Besides being chickens, thì những người là hèn nhát đó, okay. Is it fair to say that some emperors are stupid? Có một vài số hoàng đế nó ngu lắm phải không? Yes or no? Yes. Just between us. No one's gonna, we know, no one else will know this. Cái giữa cái ngày có mặt cái việc có mặt ở Lư Sơn từ ngày hôm nay thôi không ai biết cái như. Can we call president stupid? Có gọi tổng thống ngu được không? Yes. Okay. Hey, you said it. I didn't say anything. Okay. Người ta trả lời cái gì? For the record, for you all internet people. Okay. It's my students who call some presidents stupid. Học trò thầy nó dám gọi với ông tổng thống ngu. So it's possible, right? Now, if you call president stupid, can you call a doctor stupid? Nếu mình đã gọi tổng thống hoàng đế là dốt rồi, mình có quyền gọi bác sĩ dốt là không? Yes or no? Yes, right? Thank you. Wrong. So what is the difference between stupidity and ignorance? Là sự khác biệt giữa vô minh và ngu si ở chỗ nào? How are we going to answer? Suppose we go over to Korea. We said, and they ask us, ví dụ mình mời người ta mời mình tới nói pháp. They say, you little monk, you little more up there. Cái ông mà tiểu tăng đó. What you Buddhists talk about stupidity and ignorance? What is the difference? Người ta hỏi mình. Hỏi là cái ông tiểu tăng đó này cái Phật giáo mình nói cái ngu si với tại sao Đức Phật dạy là ngu si, có lúc bây giờ ngu si lúc gọi là vô minh, tại sao vậy? What is the difference? Huh? How are you going to answer? Sao trả lời bây giờ? Or you can go to a lecture from a senior monk, like an elder master, and said, Master Hận Sự, what is the difference? Between stupidity and ignorance. Mình có quyền hỏi cái người nghe pháp, nghe người ta giảng pháp có quyền hỏi nhé. Bạch Hòa Thượng, cái sự khác biệt giữa ngu si và vô minh là cái gì? Yes. How are you going to answer? Sao trả lời bây giờ? Yes. Stupidity is when you refuse to listen to the wise people or the good advisor. What are ignorance? Ignorance is like you just don't know what they tell you. Stupidity is you don't refuse to listen to a good advisor, and ignorance, she says, is what? You just don't know. Ngu si là không chịu nghe thiền trí thức. Cái người mà có trí huệ, còn cái vô minh là không biết. Yes, sir. There's two more. Yes, sir. Well, to add on to her point, I would say ignorance is not having a good known advisor. Ignorance is not having a good advisor?
Okay, Vô Minh là không có được tiền tri thức. Yes sir. I heard Master explain it 2 times differently. First, He says, Master explained it 2 times differently. Nên em thầy giảng 2 lần khác biệt nhau. Yes. stupidity is just sexual desire, and ignorance is from the blind spot that we don't see from now. So stupidity is having sexual desire, and ignorance is having blind spots. Prejudices. You shouldn't believe everything you hear. Nghe nói, thầy nói cho vui. I tell you, whenever you listen to the Dharma, quý vị tập nghe cho quen. Okay? Nghe qua lỗ tai này, what happens? You hear from this side for this ear, what happens? It goes out the other ear immediately. Nghe một cái là nó ra cái lỗ tai, nghe there's nothing left, không còn cái gì ở dưới hết. Okay, you hear? Okay, I have to be honest with you because time is running out. Hết thời giờ rồi. Okay, we can discuss this a lot longer, but you are pretty close. Quý vị hiểu? I mean, I applaud you. You are very close. Quý vị trả lời what gần đúng. Okay. In the interest of time, tại vì nói vắn tắt và hết thời giờ rồi. What is stupidity? What is ignorance? Cái sự khác biệt giữa ngu si và vô minh là gì? You stupid is because there's no way to make you understand. Cái người nó ngu nó tại vì không cách nào mà giảng nó được hết. There's no way to make them understand. You tell them, stop being so greedy. Dạy nó là đừng có tham. He said, no, just 1 more million and I can stop. Nói đừng có tham, bớt tham đi. Tôi nói không, để con làm thêm 1 triệu nữa rồi con ngừng. Yes? Tell them not be greedy. Nói đừng có tham. No. Let me have 1 more wife, then I stop. Đừng có tham. Để con cưới thêm vợ nữa. Tại sao con ngừng lại? You hear? Tell them not to be greedy. Nói đừng có tham. No. I get 1 more boyfriend. Now I get married. Nói là để con kiếm thêm một cái bồ trai nữa, xong con sẽ lập gia đình. Okay? You tell them, so there's no way to make them understand. Không cách nào mà nói họ hiểu được hết. That's called stupidity. Cái đó gọi là ngu si. And clearly, none of you has a problem. Mà đương nhiên, rõ ràng ngày hôm nay, tất cả các vị hiền gì ngày hôm nay đều có vấn đề đó. Yes or no? Agree, disagree. Đồng ý hay không đồng ý? Không đồng ý. Who agrees? Raise your hand, please. Ai đồng ý với thầy là coi. Thôi chú trả nữa. Đem nó chém đầu 2 người này. You're so stupid because there's no way to make you understand. Whatever you say, we say, there's no way for you to understand. Cái mình ngu là tại vì giảng không cách nào mà hiểu được hết. Không hiểu được hết. Ví dụ, we teach you, the Buddha teaches you, it's empty. Đức Phật nói là không có bản ngã, không có là cái không. Okay? Life is but a dream. Cuộc đời này chỉ là cái giấc mơ thôi. You say, what do you mean? Đời giấc mơ. How can you say that life is a dream? Say, this is not a dream. Okay? Đồ ăn, my food is not a dream. Phở is not a dream. Tô phở sao mà cái giấc mơ được? My wife is not a dream. Vợ tôi này, làm sao gọi là giấc mơ được? See that? Because you're so stupid. There's no way to tell you that your wife is not real. Tại cái vì ngu quá thành ra, xin lỗi, excuse my language. Cái vì ngu quá đây, you're so stupid, okay? There's no way to tell you the husband is not real. Không cách nào mà nói cái vị biết là chồng cái vị là giả. Your daughter is not real. Con mình không phải là thiệt.
See? You disagree. Quý vị không đồng ý. Who agrees? Raise your hand. Ai đồng ý giơ tay coi. Get closer. Hey. Come here. Who agrees? Ai đồng ý? Huh? Money is not real. Tiền không phải là thật. Who agrees? Ai đồng ý không? Giơ tay coi. See, there's no way to make her understand. Cách nào mà họ hiểu được hết. You see that? That's called stupidity. Cái đó gọi là ngu si. Shame on you. She says, Jin Yang says, you can call me stupid all I want. I still hang on to my money. Cô Ta Hương cô nói là thầy có mắng tôi mà ngu đến điên nào tôi cũng không cần biết, tôi vẫn ôm cái tiền tôi như thường. And she said, similarly, I can never look at my daughter as empty, as not real. Con mình không thể nào nói nó là giả, không nói nó là không có thiệt được. See, I rest my case. See, there's no way to make the stupid people understand. Không cách nào mà dạy cái người ngu mà hiểu được cái đó. That's called stupidity. Cái đó gọi là ngu si. She says, I love to be stupid. Nhất định là ngu cho được. Precisely the point. Cảm ơn cô. Chứng minh cho thầy đó, bởi Đức Phật lắc đầu. That's what the Buddha looked at when he first became Buddha. Đức Phật mới mà đắc đạo đó. Ngài nhìn thôi. Oh my God, they're so stupid. Đức Phật nói trời sao tụi nó ngu quá đi. Không cách nào nó hiểu được hết đó. Thôi không dạy. So the Buddha said, I'm not teaching. Không chịu, không dạy. Waste of time, phí thời giờ của mình. That's what Buddha said. Đức Phật để I'm not making it up. Đức Phật nhớ. You remember that story? The Buddha became a Buddha and said, "Wow, life is so happy." And then he looked at that Xiển Tung and said, "Oh my God!" In the prior life, of course. Nên Đức Phật lúc mà thành đắc đạo rồi, nhìn cái quan sát cái nhân loại, nó trời sao nó ngu quá đi, không cách nào dạy nó được hết á. Nhưng mà thôi không dạy. Sao thấy sao? It's not. It's a waste of my time. Phí thời giờ của mình. Okay? Because, tại vì it's no way to make them understand. Không cách nào mà dạy nó hiểu được hết. Nó khổ như vậy, dạy nó hiểu được hết. Nhất định ôm tiền, ôm con như they insist on hugging the children and hanging on to the money. That's called stupidity. Okay? Cái đó là ngu si. What about ignorance? Còn vô minh là sao? Ignorance is, that's what the Chinese means. Danh từ nó như vậy, nó rõ ràng, tiếng Tàu rõ ràng. What does Vũ Miệng means in Chinese? Vô minh tiếng Tàu nghĩa là sao? No light. Không có ánh sáng. What does it mean? No light. It's so dark. The armor. When you go home, ở nhà quý vị, okay, at night, ban đêm đó, you walk in your room, okay, you can't see anything. Ban đêm đó, đi vào cái phòng quý vị, có thấy được cái gì là không? The armor. What do you do? The armor, right? It's so dark. You can't see anything. That is ignorance. Cái đó là cái vô minh. You cannot see anything. Không thấy được. You may not be stupid, but you cannot see anything. Cái người vô minh đó, không phải là ngu, nhưng thì không thấy được. Is it clear? Ignorant people are not stupid, but they simply cannot see. Cái người vô minh không phải là ngu nữa, mà chỉ không thấy được thôi. What's the difference? Nghĩa là sao? What does it mean? It means that if you turn on the lights, they can see right away. Có nghĩa là khi mà bật cái đèn lên một cái họ thấy ngay lập tức. No need to explain to them. Không cần giảng.
Is that clear? That's ignorance. Okay, so all your answers are correct, and tất cả những cái lời trả lời quý vị đều đúng hết, để chưa hoàn toàn đúng, but not completely yet. Okay, is that clear? So it means that you're stupid because, quý vị ngu là because, tại sao? The ego refuses to accept the truth. Quý vị ngu là tại vì cái bản ngã quý vị nó không chịu nghe. Okay? And that is why the Buddha says we have to teach you so that we remove your stupidity first. Thành ra Đức Phật mới dạy là muốn dạy cứu chúng sanh đó, thì phải trước hết phải giúp họ gạt cái ngu si của họ cái đó, diệt cái bản ngã của họ. You have to kill the ego, okay? Squash the ego so that you cease to be stupid, so that you can listen. Lúc đó không còn bản ngã, nó dạy mới được, dạy mới chịu nghe. Okay, and after that, then you become ignorant. Lúc đó cái vị nó chỉ còn là vô minh thôi. Then you can. It's much easier to teach them. Lúc đó dạy cái vị dễ hơn. Alright? Therein lies the nature of cultivation. Đó là tu hành ở xứ Mỹ này. In the US, we first recognize our stupidity. Thứ nhất mình phải thấy được cái ngu si của mình. Can you see, anyone see your stupidity now? Có ai thấy được cái ngu si mình chưa? See? You're stupid because there's no way to make you understand. Ngu là mình nói, không nghe, không hiểu được. Okay? Right? So the proof of our stupidity, thành cái ngu là tại sao? What is the proof? Can we go to a room and see if you feel you're stupid, what makes you think you're stupid? Thành mình đi vào xung quanh cái phòng này, cái phòng ngày hôm nay, mình coi thử mỗi người cái vị. Nếu nghĩ, any one of you who feel you're stupid, only two people raise your hands when they admit they're stupid. Hồi nãy có 2 người giơ tay nói là chúng tôi ngu. Those 2 people only, because the rest of them don't have that problem. Những người còn lại không có vấn đề này. Those who raise your hands say you're stupid, you agree you're stupid. What makes you think you're stupid? Tại sao cái người giơ tay nói chúng tôi ngu đó, tôi ngu đó? Tại sao quý vị nghĩ quý vị ngu? Sir, why do you think you're stupid? So much things try me too much. What? See, the world is too much. Nó thế gian, cái cuộc đời nó, thế giới nó quá lố đấy, quá sức đấy. Yes, ma'am. Why do you think you're stupid? I think I'm stupid because I think hard to explain. Say it in Chinese, say it in Korean, I don't care. Say anything. It's like you have bad thoughts or bad decisions coming from your thoughts. He says, I'm stupid because I have so many bad thoughts. Is that correct? Or only a few bad thoughts? Like the thoughts that shouldn't be existing. Right. Very good. Very good. See, women are smart. Đàn bà thông minh. That's right. The fact you have these bad thoughts arising, that's stupidity. Very excellent. Cái tư tưởng nó khởi lên mà gọi là cái tà niệm đó, cái ác niệm đó. The bad thoughts, evil thoughts. Okay? That's stupidity. Cái đó là cái bằng cớ của cái ngu si của mình.
The ignorant people have no evil thoughts. Những người vô minh không có tư tưởng đó. Alright? Very good. Excellent. Okay, that's all we have. We take a break today, 5-10 minutes, and we come back and do the lunch offering. Today, in particular, we have this assembly for a young lady to help her have provide her with prosperity, blessings, and long life. Okay, baby Ada Meyer. Okay, chúng ta nghỉ 50 phút, xong trở về lại cúng ngọ, nhất là làm cái lễ duyên thọ cho em bé này. Yes. Next week we will have Tapichan in the afternoon instead of Oh yeah, thank you. Thông báo cùng quý vị. Announcement. Next week on Sunday afternoon we will have the Great Compassion Repentance instead of the spiritual lecture. Tuần sau thầy đi rồi, thành ra chiều Chủ nhật tuần sau sẽ có cái đại bi sám. Okay. And I'll be back the following Sunday. Is that right, Xiển Rận? No. The third. I'll be gone 2 weekends. Yeah. Okay. Thầy sẽ đi gì đó cuối cái đầu tháng 4 thì mới trở về. I'll be back on April the 1st. And until then, you continue to your practice, quý vị tiếp tục tu, and my students will be speaking Dharma and lecture and speaking Dharma for you. Học trò thầy sẽ đến nói pháp cho quý vị nghe, and you can come and see if they learn anything at all. Thì quý vị tới coi thử là học trò thầy nó có học được hỏi được cái gì không? Okay, it will be so interesting. Okay, thank you.